Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Hôm nay mình sẽ cùng tìm hiểu về một hành trình kỳ diệu giữa hiccup và răng súng trong How to Train Your Dragon, bí kíp luyện rồng. Nhắc đến phim hoạt hình, thường người ta sẽ nhớ đến nó như một dòng phim giải trí đơn thuần. Tuy nhiên, để sáng tác nhạc phim cho một bộ phim hoạt hình cũng đòi hỏi lắm công phu. Nhạc phim Bí kíp luyện rồng là tác phẩm của John Powell, một nhà soạn nhạc đã được nhiều người biết đến qua các bộ phim hoạt hình như Kỷ Băng Hà, hay Kung Fu Panda. Nhưng với bí kíp luyện rồng, Powell đã đưa chúng ta vào một hành trình mới đầy cảm xúc đặc biệt qua âm nhạc. Bộ phim mở đầu bằng bản nhạc This is Berg, qua đó thiết lập mọi thứ mà người xem sẽ thấy trong toàn bộ phim. Đầu tiên là một chủ đề êm đềm về Berg, về người Viking. Sau đó chúng ta nghe thấy chủ đề của hiccup. Mình cố gắng ghi nhớ giai điệu này nha, vì giai điệu này sẽ còn được xuất hiện sau này. Sau đó khi hiccup vẫn còn đang dẫn chuyện thì những con rồng xuất hiện. Chủ đề về Berg được biến tấu lại một cách sinh động hơn để diễn tả một bầu không khí có phần hỗn loạn. Tiếp theo là chủ đề của Stoic the Vast, ba của hiccup, với một âm điệu hào hùng, mạnh mẽ. Và sau đó là chủ đề về Astrid, người trong mộng của hiccup. Giai điệu này cũng xuất hiện lại sau đó trong cảnh Astrid và hiccup cùng cưỡi rồng bay trên bầu trời, tạo nên một khoảnh khắc lãng mạn với giai điệu tuyệt đẹp. Và cuối cùng là giai điệu u ám khi những con rồng xuất hiện. Phần mở đầu này thiết lập mọi thứ trong phim, từ bầu không khí chung, nhân vật chính, nhân vật phản diện, đến bối cảnh. Và điều thú vị là bản nhạc diễn tả tất cả điều này chỉ trong 4 phút. Từ 4 phút này, nhạc sĩ đã phát triển mối liên kết giữa khán giả với tất cả những nhân vật trong suốt bộ phim và cả trong 2 phần phim tiếp theo. Tuy nhiên, bản nhạc này tuy bao gồm đa số các nhân vật nhưng lại thiếu giai điệu của Toothless, răng súng. Mình không nghe thấy giai điệu chủ đề của răng súng cho đến khi bạn ấy và hiccup gặp nhau lần đầu tiên trong rừng. Bằng cách này, khán giả cũng trải qua cảm giác gặp được răng súng lần đầu tiên, giống như hiccup vậy. Và đây là giai điệu của răng súng. Vang lên mỗi khi răng súng xuất hiện. Giai điệu được viết ở điệu thứ với nhạc cụ kèn túi, một nhạc cụ lạ lẫm đã tạo nên một cảm giác xa lạ cho cả hai vào lần gặp đầu tiên. Nhưng càng về sau này, khi hiccup và răng súng dần trở nên thân thiết, giai điệu này cũng dần thay đổi với các nhạc cụ quen thuộc và quay về điệu trưởng với cảm giác vui tươi. Sự thay đổi này trở nên rõ ràng nhất trong cảnh hiccup và răng súng tập bay. Ở cảnh này, John Powell đã kết hợp các chủ đề của hiccup và răng súng lại làm một. Để gợi nhớ thì bây giờ mình sẽ quay lại với giai điệu chủ đề của hiccup ở cảnh đầu phim. Cảnh tập bay mở đầu bằng giai điệu chủ đề của răng súng. Hiccup bắt đầu không tự tin khi phải sử dụng một tờ giấy hướng dẫn để bay cùng. Và ở đằng xa mình nghe thấy sự kết hợp của cả hai chủ đề lần đầu tiên. Đây là lần đầu tiên họ bay cùng nhau, dù đáng sợ nhưng cũng đầy sự thú vị và mới mẻ.
Sau những khó khăn ban đầu với một khoảnh khắc rơi xuống biển đầy gây cấn, trong một bước nhảy vọt của niềm tin, Hiccup đã ném tờ giấy hướng dẫn xuống biển và quyết định đi theo trực giác của chính mình. Lúc này, âm nhạc thay đổi hoàn toàn 180 độ, quay trở lại chủ đề của Hiccup và răng súng mà chúng ta đã nghe ở đầu cảnh, nhưng lần này đạt đến độ hoành tráng và ly kỳ nhất. Âm nhạc đã khiến cảnh phim trở nên thú vị, ly kỳ và điên rồ hơn rất nhiều so với khi không có nhạc. Giờ mình hãy nghe cảnh này khi không có âm nhạc. Và khi có âm nhạc xuất hiện. Sau đó, cuộc hành trình của đôi bạn Hiccup và răng súng tiến đến thử thách cuối cùng là cuộc chiến với con rồng chúa, với những giai điệu kịch tính đến nghẹt thở. Đến cuối cùng, khi Hiccup được răng súng cứu sống và họ giành chiến thắng, giai điệu của răng súng hòa cùng chủ đề của Hiccup và của Burke tạo thành một khúc khải hoàn, kết lại bộ phim. Dù là một bộ phim xoay quanh những nhân vật có vẻ ngoài không được tinh tế cho lắm, như một bộ tộc Viking suốt ngày đánh đấm, hay những con rồng với vẻ ngoài đáng sợ, nhưng bộ phim lại kể một câu chuyện về tình bạn thật dịu dàng. Với nhạc phim đã góp phần kết hợp những giai điệu chủ đề riêng lẻ lúc ban đầu thành một, tượng trưng cho một tình bạn bền chặt được hình thành. Tình bạn đáng quý đó được xây dựng từ niềm tin ban đầu khi Hiccup với tấm lòng nhân hậu đã quyết định thả răng súng thay vì giết cậu để đạt được sự tán dương từ những người khác. Và sau đó tình bạn này trở nên sâu đậm hơn khi răng súng không chần chừ lao thẳng giữa biển lửa ôm trọn lấy người bạn thân. Tình bạn ấy đủ công lực để phá vỡ nếp nghĩ hận thù của người Viking về rồng, để từ kẻ thù sau cùng rồng trở thành thú cưng của người Viking. Dù ngôn ngữ duy nhất để giao tiếp giữa Hiccup và răng súng chỉ là những hành động thể hiện sự quan tâm chân thành, nhưng như vậy là quá đủ để hiểu và thương nhau thật nhiều.